Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình lại làm một cái món bánh hấp mới lạ nè. Bên ngoài rất là đẹp mắt, có độ béo thơm mềm mềm dẻo dẻo của nước cốt dừa. Cách pha bột này thì để nguội vẫn không hề bị cứng nha. Đặc biệt bên trong có thêm cái nhân khoai lang dẻo dẻo ngọt thơm tự nhiên nè. Rất là dễ làm, thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây là 400g khoai lang. Khoai lang này thì các bạn gọt sạch phần vỏ, ngâm trong nước chút xíu cho nó đừng có bị mủ nha. Mình cắt ra nhỏ nhỏ. Sẽ cho hết vào trong nước. Có thể luộc hoặc là hấp cũng được nữa. Luộc thì nó nhanh hơn chút xíu, mình sẽ luộc 10 phút, còn hấp thì các bạn hấp 15 đến 20 phút nha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị đây là 200g bột gạo. Dùng hiệu nào cũng được, thì mình lường bằng cái chén vậy nè. 50g bột năng hay còn gọi là bột mì tinh, chút xíu muối. Tiếp theo nữa là 100g đường, nửa lít nước cốt dừa với 250g bột tổng cộng. Sẽ cho hết phần bột gạo vô, 200g bột gạo. Rồi các bạn cho đường vô luôn. Phần bột năng thì mình để đó nha. Cho muối vô, trộn sơ cái cho bột nó quyện chung với đường và muối. Rồi các bạn sẽ lấy nước cốt dừa mình cho vô. Mình sẽ thêm vô từ từ thôi, để pha bột cho nó nhanh tan gần chút các bạn hãy cho hết phần nước cốt còn lại vô nha. Trộn đều lên. Phần bột nó hòa tan kỹ để bột nó không có bị ốc trâu lợn cợn Rồi mình sẽ lấy cái lượng nước cốt dừa còn lại cho vô hết luôn. Thì cái liều lượng nước vậy thì mình thấy cái vỏ bột nó mềm ngon. Trộn đều rồi mình để 15 phút cho bột nở ra. Quay trở lại khoai, các bạn nấu cho nó chín mềm vậy nè. Mình xăm vào thấy nó mềm, thì trong lúc khoai còn nóng các bạn sẽ nghiền ra nha, cho nó mịn, khỏi cần phải xay. Khi khoai đã nhuyễn mịn rồi, bây giờ thì mình sẽ cho vào đây 50g bột mì đa dụng, hoặc là bột năng cũng được nữa, 100g đường, chút xíu muối. Rồi trộn đều lên nha. Khoai này thì các bạn cho thêm bột giúp cho cái phần nhân nó dẻo và nó ngon hơn nữa. Còn nếu mà dùng khoai không thì nhân nó sẽ không được dẻo bằng. Trộn đến khi nào mà mình thấy nó gom thành một khối dẻo vậy nè, không có bị quá nhão, cũng không quá khô. Nếu như các bạn làm nó hơi nhão thì mình có thể cho thêm chút bột nữa cũng được. Vo thành những cái viên hơi dài dài, một chút nữa mình sẽ gói cái phần bột phủ ở bên ngoài. Làm xong rồi thì mình cho qua bên, nhớ phủ thêm chút bột cho nó đừng có bị dính cái dĩa. Quay trở lại phần bột, bây giờ bắt lên bếp, các bạn sẽ khuấy với lửa nhỏ, khuấy đều để cho nó đặc lại. Lúc này thì bột bắt đầu có hiện tượng đặc nè, các bạn cứ khuấy liên tục nha. Mình khuấy đến khi nào mà không còn thấy nước nữa và khối bột nó dẻo, nó quyện thành một khối khô khô vậy là được. Trong lúc bột còn nóng, các bạn sẽ cho phần bột năng vô. Mình trộn đều lên. Bột năng sẽ giúp cho bao phủ cái lớp bột gạo này, để cho phần bột của mình nó dẻo hơn, nó không có bị nhão. Mình sẽ chia ra làm hai phần. Một phần là mình để bột màu trắng, còn một phần thì mình pha màu. Nhồi đều lên nha, phần bột màu trắng. Trong lúc mà nó còn ấm ấm nóng nóng, các bạn nhồi nó dễ lắm, đừng có để cho nó quá khô. Quá khô thì bột nhồi nó sẽ hơi khó một chút. Màu thực phẩm thì cho vào đây vài giọt, tùy thích, các bạn dùng màu nào cũng được. Và mình chỉ dùng vài giọt màu thôi, không dùng nhiều nha. Trộn đều và nhồi cho nó dẻo lại. Khi khối bột nó dẻo vậy nè, thì mình thấy nó hơi mềm mềm chứ không có quá cứng. Mình dùng cái túi vắt bông kem cho vô để chút nữa mình vắt ra những cái sợi cho nó dễ, hoặc là các bạn dùng cái bọc ni lông cũng được. Cắt cái lỗ hơi lớn một chút nữa mình sẽ vắt ra nha. Mình dùng cái miếng giấy chống dính, hoặc là các bạn dùng cái bọc ni lông thoa chút xíu dầu ăn. Mình sẽ vắt ra những cái sợi dài. Đầu tiên là màu trắng nha.
Mỗi một cái độ dài thì mình dùng khoảng 1 tấc á, xen kẽ nhau. Màu trắng, màu xanh, các bạn cũng có thể dùng màu lá dứa cũng được nữa. Ở đây thì mình dùng cái màu hoa đậu biếc, màu xanh cũng nhạt thôi. Cho những cái đường bột á, nó khít vào nhau để cái bánh của mình nó đẹp hơn nha. Thì cái viên nhân nó hơi dài cho nên là mình làm sẽ 10 cái đường. Rồi bây giờ mình sẽ cho viên nhân vào giữa. Cái bánh này cũng hơi lớn, sẽ túm hai cái mép bột lại cho nó dính chặt vào nhau. Bột rất là mềm cho nên là các bạn làm nó dễ lắm, nó không có bị khô cứng đâu. Túm cho nó sát cái mép, vậy là ra một cái bánh này nè. Sắp vô trong cái xửng đem đi hấp sẵn luôn nha. Chứ các bạn đừng có chất ở ngoài một chút nữa mình đem vô thì tạo hình nó sẽ bị méo quá, nó không đẹp. Xong rồi nè, bắt sẵn nước sôi, các bạn sẽ đem phần bánh này đi hấp. Bánh này thì cũng mỏng bột cho nên là mình hấp 10 phút là nó chín nè. Đúng thời gian thì bây giờ mình kiểm tra bánh nha. Phần bột nó trong vậy nè, là bánh nó chín rồi. Tại vì cái nhân khoai ở bên trong nó chín sẵn á. Sẽ lấy bánh ra. Trong lúc mà bánh còn hơi ấm ấm á, các bạn lấy ra cho nó đừng có bị dính vào nhau. Nó sẽ rời ra, để nguội thì nó dễ bị dính lắm. Những cái bánh khoai lang vừa đẹp mà vừa hấp dẫn nữa. Lớp bột có thêm nước cốt dừa cho nên là thấy nó cũng bóng bóng. Đây phần cái nhân khoai rất là dẻo luôn ha. Màu cũng đẹp mắt nữa. Bánh rất là mềm luôn. Độ ngọt cũng vừa. Lớp bột khoai á, thì nó dẻo dẻo nè. Thì mình thấy cái phần bột ở bên ngoài rất là béo nước cốt dừa. Ăn rất là đậm đà và lạ miệng nữa. Làm cái này á, thì bỏ ra chút xíu thời gian. Các bạn có tạo hình đẹp, ăn nó cũng hấp dẫn hơn. Và bánh này thì các bạn để yên vậy nha, mình ăn nguyên ngày luôn, vẫn mềm dẻo ngon, không hề bị khô cứng. Cái lớp mặt ở bên ngoài á, nó cũng vẫn mềm mà, vì mình làm bằng nước cốt dừa, nó sẽ có cái độ bóng tự nhiên, sẽ không làm khô cái lớp mặt bột. Rất là ngon luôn. Thì ngoài khoai lang các bạn cũng có thể dùng khoai môn cũng ngon nữa. Và đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.